Con xin Phật cho con trả hết nợ trong đời này. Tất cả những nghiệp chướng, những oán thù con xin gói gọn trong kiếp này. Kiếp sau con không mong làm người, không muốn làm tiên, chỉ mong có thể sống tự do, không vướng bận, không đợi chờ. Con đã đi qua nhiều con đường, trải qua bao nỗi đau và oan trái. Nếu có thể con xin trả hết tất cả những nghiệp duyên. Con không cần gì, chỉ xin thanh thản mà rời xa cuộc đời này. Đã yêu, đã hận, đã vui và đã khổ, tất cả chỉ là những bài học mà con đã học được trong cuộc sống. Con mệt rồi Phật ơi, nếu cuộc đời này là giấc mộng, con xin để nó tan như sương sớm. Nếu phải trả nghiệp duyên, con xin trả hết trong từng hơi thở cuối cùng, để ngày mai khi bình minh lên, con không còn gì vướng bận, không còn mong đợi. Nếu có kiếp sau, xin cho con trở thành cơn gió nhẹ, bay qua đời mà không còn gánh nặng, không còn yêu thương, không còn đau đớn, chỉ là một hạt bụi nhỏ giữa đất trời, lặng lẽ trôi vô tư tan biến.